Để tiếp tục series khám phá nhanh các quốc gia trên thế giới, hôm nay xin mời các bạn cùng với bọn mình đi tìm hiểu về một đất nước láng giềng, đó chính là Trung Quốc. Trung Quốc có tên gọi chính thức là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Tính đến tháng 9 năm 2020, Trung Quốc là quốc gia đông dân nhất trên thế giới với hơn 1,4 tỷ người. Tiếng Quan thoại không phải là ngôn ngữ duy nhất ở Trung Quốc, một số vùng ở Trung Quốc cũng có phương ngữ riêng của họ. Người Trung Quốc có vẻ ngoài trang trọng, nghiêm nghị, nhưng thực ra họ cũng rất nồng hậu và chào đón như các nền văn hóa khác. Không giống như các cô dâu khắp trên thế giới, cô dâu Trung Quốc mặc màu đỏ thay vì mặc màu trắng. Màu đỏ được coi là màu may mắn ở Trung Quốc. Tại Trung Quốc, đũa ban đầu được dùng để nấu ăn và không phải dùng để ăn. Các thành viên trong gia đình sống trong cùng một nhà là sự phản ảnh thành công của một người Trung Quốc. Đội quân đất nung ở Tây An, Trung Quốc mất 37 năm để xây dựng. Nó bao gồm 8.000 binh lính bằng đất sét và được xây dựng để canh gác lăng mộ của hoàng đế. Đa số người Trung Quốc nhớ về các cuộc chiến tranh đã xảy ra, lịch sử đã ăn sâu vào hệ thống giáo dục của họ, mà ngay cả những người thuộc thế hệ Z của họ cũng biết rất rõ về lịch sử của Trung Quốc. Đặt tất cả các tuyến đường sắt của Trung Quốc, nó có thể đi vòng quanh trái đất 2 vòng. Lễ mừng năm mới của Trung Quốc kéo dài trong 15 ngày, đó là ngày lễ lớn nhất ở Trung Quốc. Năm mới ở Trung Quốc thậm chí còn phổ biến hơn cả lễ Giáng sinh. Y học cổ đại Trung Quốc đã phát hiện ra máu 2.000 năm trước khi nhà khoa học châu Âu William Harvey công bố nó vào năm 1628. Thang máy Bách Long ở khu vực Vũ Lăng Nguyên thuộc địa phận Trương Gia Giới Trung Quốc có thể chở du khách cao tới 300 m trên một rìa vách đá. Thang máy này là thang máy ngoài trời nặng và cao nhất trên thế giới. Người Trung Quốc là những người chi tiêu cho du lịch nhiều nhất trên thế giới. Họ chi 260 tỷ đô la mỗi năm, gấp đôi chi tiêu của du khách Mỹ. Trung Quốc là một quốc gia đa tôn giáo, vì dân số đông nên nhiều tôn giáo trên thế giới đã du nhập vào đây. Tuy nhiên, hầu hết người Trung Quốc thường theo đạo giáo, Nho giáo và Phật giáo. Trung Quốc cùng với Ý có số lượng địa điểm được UNESCO công nhận cao nhất trên thế giới. Một số địa điểm được UNESCO ghé thăm nhiều nhất ở Trung Quốc bao gồm Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh, Vạn Lý Trường Thành, Cung điện mùa hè ở Bắc Kinh, Đền trời ở Bắc Kinh và đội quân đất nung nổi tiếng trên thế giới. Trung Quốc là một đất nước rộng lớn như vậy nhưng mà chỉ có một múi giờ, đó là lý do vì sao có những nơi đến 10 giờ sáng mới là bình minh. Mọi con cấu trúc sống trên toàn thế giới đều thuộc về Trung Quốc. Điều đó có nghĩa là nếu mà bạn nhìn thấy một con cấu trúc ở đất nước của mình thì nó cũng được cho mượn bởi Trung Quốc. Ở Trung Quốc, tất cả các loài cấu trúc đều có thể tìm thấy được ở Thành Đô, thủ phủ của Tứ Xuyên. Cấu trúc ăn cả ngày, chúng mất khoảng 10 đến 16 giờ mỗi ngày để ăn. Mặc dù thuộc họ gấu nhưng chúng không bao giờ ngủ đông. Kem được phát hiện ra ở Trung Quốc khoảng 4.000 năm trước. Người Trung Quốc hồi đó đã kết hợp sữa, hỗn hợp gạo và tuyết để tạo ra món tráng miệng ngon tuyệt. Bóng đá không được phát minh ra ở châu Âu. Thông tin đầu tiên được ghi nhận về bộ môn thể thao này là cách đây 2.200 năm trước ở Trung Quốc. Người Trung Quốc cổ đại đã tạo ra quả bóng đầu tiên trên thế giới làm bằng da. Người Trung Quốc tránh sử dụng hoặc đề cập đến số 4 vì nó liên quan đến cái chết. Trung Quốc xây một tòa nhà chọc trời mới sau mỗi 5 ngày. Không có một quốc gia nào trên thế giới có thể phát triển nhanh như Trung Quốc. Trong một năm, Trung Quốc xây dựng ít nhất 73 tòa nhà chọc trời mới. Mỗi năm có gần 4 triệu chú mèo bị giết hại và được chế biến như các món đặc sản ở Trung Quốc. Bạn sẽ không bao giờ ăn cùng một món ăn 2 lần ở Trung Quốc. Mỗi vùng miền trên đất nước đều có những món ăn, hương vị và nền ẩm thực riêng biệt. Ngoài ra, đồ ăn Trung Quốc được phục vụ hầu như luôn tươi ngon. Một nửa số lượng heo trên thế giới đều thuộc về Trung Quốc. Một ngày bình thường, người dân này ăn hết 1,7 triệu con heo. Tại Trung Quốc, có nhiều tuyến đường sắt mà tàu có thể đạt được vận tốc là 350 km/h. Tuy nhiên, kỷ lục về tốc độ tại Trung Quốc từng được lập vào năm 2010 là 486 km/h. Đây là quốc gia có những chuyến tàu nhanh nhất trên thế giới. Hít thở không khí ở Bắc Kinh tương đương với việc hút 21 điếu thuốc mỗi ngày. Mì Trường Thọ là một món ăn nổi tiếng trong dịp sinh nhật, đám cưới cũng như là Tết Nguyên đán của người Trung Quốc. Theo quan niệm dân gian của người Trung Quốc, sợi mì càng dày thì cuộc đời của người ăn càng ngày càng nhiều may mắn và trường thọ. Số người bị thi hành án tử nhiều gấp 4 lần so với toàn thế giới gộp lại. Trong khi có khoảng 30 triệu người Trung Quốc sống trong các khu vực hẻo lánh bậc nhất, 2 triệu người khác phải sống chui rút chật chội trong các căn hộ bé nhỏ, thì đất nước này cũng tồn tại rất nhiều thành phố ma. Ước tính có khoảng 64 triệu tòa nhà bị bỏ hoang tại đất nước này mà không có ai sống cả. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, Nhật chợ bom Trung Quốc với bom có chứa bọ chét gây bệnh dịch hạch. Tại Trung Quốc, cứ 30 giây một em bé sinh ra bị dị tật bẩm sinh. Có vài hành động được xem là không thể chấp nhận được ở hầu hết các nước khác trên thế giới thì lại rất bình thường ở Trung Quốc. Ở Trung Quốc, việc nhổ nước bọt, ngáp, cào nhào và ở là những chuyện khá bình thường. Số lượng người theo đạo Thiên Chúa ở Trung Quốc ngày càng tăng, hiện có 54 triệu người theo đạo này, nhiều hơn 7 triệu so với nước Ý.
71% người Trung Quốc đánh giá sự thành công bằng những thứ đồ sang trọng mà họ sở hữu. Tả bỉm trẻ em không mấy phổ biến ở đây, nên hầu hết trẻ con đều mặc một loại quần đặc biệt có một lỗ hổng lớn ở đáy. Khi chúng muốn đi tè hay đi nặng ở đâu thì đơn giản là ngồi xổm xuống ở bất cứ nơi nào, vậy thôi. Đây là cái mà họ gọi là cuộc sống gần gũi với thiên nhiên. Trung Quốc là nước xuất khẩu và chế tạo đồ chơi lớn nhất trên thế giới. Hơn 70% đồ chơi trên thế giới có nguồn gốc từ Trung Quốc. Nghe có vẻ khó tin nhưng có đến 35 triệu người dân Trung Quốc vẫn còn sống trong hang động. Họ không có đủ tiền để xây nhà nên không có cách nào khác là phải dùng hang làm nơi để ở. Năm 1973, Trung Quốc được đề xuất đưa 10 triệu phụ nữ sang Mỹ để thúc đẩy dân số nước này. Có một sự thật khá nổi tiếng là công trình kiến trúc của con người lớn nhất trên thế giới là ở Trung Quốc. Vạn Lý Trường Thành không thể nhìn thấy được từ không gian, nhưng nó vẫn rất ấn tượng khi dài đến 8.850 km, khoảng 5.500 dặm. Các bạn trẻ trên toàn thế giới có thể xem chơi game trên máy PlayStation là một phần tuổi thơ, thì tại Trung Quốc chơi PlayStation bị coi là phạm pháp. Một số đồn cảnh sát ở Trung Quốc sử dụng ngỗng thay vì chó nghiệp vụ để bám đuổi trong đêm tối. Ngỗng có khả năng nhìn trong đêm tối tốt hơn con người. Vụ tắc đường dài nhất trong lịch sử kéo dài đến gần 100 km và mất tới 12 ngày để khai thông ở Thượng Hải. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu có thắc mắc gì xin hãy để lại bình luận ở bên dưới để bọn mình cùng giải đáp nhé. Và cũng đừng quên like, chia sẻ những kiến thức hữu ích này đến bạn bè, cũng như là bấm đăng ký kênh để theo dõi những sản phẩm tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và ủng hộ kênh Tìm Hiểu Quanh Ta.